Xin chào quý vị khán thính giả. Hôm nay tôi cùng với bác sĩ Lý Đức Xuân Tô sẽ bàn với quý vị một trong những cái chứng mà triệu chứng thì đúng không? Tại nó không phải là một cái bệnh, nhưng mà đôi lúc nhiều khi chúng ta không biết vì lý do gì mà cứ đang nói chuyện bị nấc cục. Bác sĩ Trường Sinh từng làm vậy tưởng là bị cái bệnh tic, là lâu lâu cái mình có cái giật vậy đó. Cái này khác, cái bệnh này gọi là nứt cục. Đúng vậy. Thường đó thì ở con nít hay người lớn đều cũng có cái triệu chứng đó. Thì chúng tôi muốn bàn là cái đó là cái triệu chứng đó là cái triệu chứng nó nhẹ, hay là nó cho mình biết là mình có cái bệnh gì khác nặng hơn hay không. Thì quý vị biết là nứt cục là nó cũng xảy ra thường xuyên mỗi ngày, nhiều khi cái lý do gì mà nó bị bác sĩ Trường Sinh? Thông thường đôi lúc nhiều khi chúng ta ví dụ nghe một cái tin vui gì đó mà chúng ta cảm thấy thích quá, gọi là hăng máu lên rồi la hét, hoặc là nhiều khi thở mạnh, hoặc là làm những cái đó, thì khi mà đưa hơi vào trong cái bao tử nhiều đó thì nó có thể nó làm cho nó căng cái bao tử ra một phần nào, và những trường hợp đó nó làm cho nó kích thích một cái bắp cơ mà nó chia cắt cái lồng ngực và cái bụng của mình, nó là gọi là hoành cách mô. Thì cái đó khi mà nó kích thích cái bắp thịt đó thì nó cứ làm cho chúng ta cứ nấc cục nhẹ hoài thôi. Đó là những cái do một cái gì nó đem vô nó làm cho chúng ta gây ra, hoặc là nhiều khi chẳng hạn cũng có những trường hợp mà phải cần để ý không chừng, chẳng hạn như người ta hửi một cái bụi phấn gì đó mà mình không để ý rồi, cho nên mình sẽ thấy nó vô và nó làm cho kích thích bắt chúng ta phải nấc cục. Nó kích thích cái bắp cơ đó, cái đó gọi là cơ hoành, nó làm cho nó giật cái thành, nó làm cho mình nó bị cái nấc cục. Thì có những người ta nói là mình cười lớn quá cũng bị, hoặc là mình ăn cái gì mà nó nóng, nó gọi là nó cay quá mình cũng bị, cái gì để kích thích cái bao tử mình nó cũng bị. Nhưng có những cái trường hợp mà nó nặng hơn, ví dụ như những người mà bị như là bị sưng phổi, hoặc là bị như là mình mổ cái ruột, mổ cái vấn đề trong cái bụng mình á, hoặc là cái gì mà nó đụng vào cái cơ hoành á, ví dụ như những cái nó có thể làm nứt cục. Thì nó nặng hơn nữa đó là những người như ví dụ như bị ung thư mà nó lan mà nó đụng vô cái cơ hoành thì nó cũng là bị nứt cục. Thường phần đông nứt cục là nhẹ nhàng, nó không có chuyện gì hết, nhưng mà có những trường hợp nó nặng, giống như bác sĩ Xuân Tô mới nói đó. Uống rượu bia nhiều cũng có thể đem ra những cái trường hợp làm cho chúng ta nó kích thích cái hoành cách mô, nó làm cho chúng ta nấc cục. Và hoặc nhiều khi ăn một cách quá vội vàng, ăn lẹ, ăn cho mau, ăn mà để cho kịp giờ để đi làm, hoặc một cái công chuyện gì đó, thì những trường hợp đó nó có thể làm cho chúng ta bị nấc cục. Thực sự nấc cục thì nó không có gì là nguy hiểm ấy, chỉ có cái nó khó chịu thôi. Nhiều khi mà nó cứ giật hoài nữa, nhiều khi mình cũng bực mình là tại vì đang nói chuyện cái giật một cái rồi nấc cục một cái nữa. Thì những trường hợp đó phải hiểu, nói trước không phải là do bệnh gì quan trọng lắm, nhưng mà đó là một triệu chứng mà nó giống như là của một cái gì mà chúng ta làm vô cho nó kích thích kia hoành cách mô. Thì khi nó kích thích thì thường chỉ trong một thời gian ngắn nó cũng có thể nó bớt, nhưng mà có thể mình giúp cho nó bớt lẹ hơn. Nhưng mà cái nứt cục mà nó lâu dài mà chữa không được, mà không cách gì làm được hết á, những cái mẹo gì làm cũng không được, thì cái đó là phải đi khám. Vậy mẹo vặt gì mà có thể giúp cho khỏi bị? Có một mẹo vặt mà tôi thường hay nhớ đó, và thường nó cũng thành công lắm khi mình làm ấy. Thì khi mà mình nói chuyện mà mình thấy trong người nhà mình thì mình chọc cho người ta bực lên, chọc cho người ta tức lên. Chẳng hạn như nói sao hôm qua bữa trước nhớ có mượn tôi 20 đồng mà cả mấy tháng này im ha, không chịu trả ha, bộ quỵt hay sao? Khi người ta bực thì nó nói mượn hồi nào tôi đâu có mượn gì đâu, trong đời chưa bao giờ, mà nói đừng có làm đổi người ta, làm cho người ta bực lên. Và khi người ta bực lên như vậy rồi cái tự nhiên hết cái cục luôn. Là tại vì khi người ta bực, cái ta nín cái thở, người ta nói mà ta chưa kịp thở, cho nên nó dằn xuống cái cơ hoành, cho nên nó đỡ. Đôi khi người ta nói là mình uống nước cho thật là nhiều, uống nguyên một cái ly nước uống thì gọi là nó đỡ. Ngày xưa đó bác sĩ chúng tôi nhớ là má bác sĩ chúng tôi nói là mình lấy cục cơm á, mình nuốt cho thiệt lẹ cái nó cũng bớt. Cái đó là những cái mẹo vặt, không biết có được hay không, nhưng mà có nhiều người ta nói khi mà bị vậy đó, mình lấy cái bao vậy nè, cái là mình bỏ vô bác sĩ Trường Sinh, bỏ vô cái mình thở trong đó thôi. Thở trong cái bao, cứ hít vô thở ra, bật cái miệng hết vô thở ra khoảng chừng bác sĩ tôi nghĩ là 1 phút á, thì tự nhiên nó đỡ. Mà hít vô thở ra, hít cái này cái mình không có bị ngập thở đó, thì cái tự nhiên mình cứ chú tâm mình hít như vậy đó, thì tự nhiên cái là mình đỡ cái nứt cục. Tại vì mình chú tâm vô một cái câu chuyện, và mình có khi mình cũng như là
hít thở mình cứ chú tâm vô cái đó là mình sẽ đỡ cái nước cục liền. Đúng vậy. Một cái mà người ta này khi mà nhiều người không biết cứ đem uống nước ngọt mà có hơi đó, cái nước soda, cái đó đừng nên làm như vậy. Tại vì trong đó cái soda đó hay là uống bia chẳng hạn, trong đó nó có nhiều cái hơi và nó vô trong đó nó làm cho cái bao tử là càng căng ra hơn nữa, thì cái đó là điều phải tránh. Không, cái đó là bác sĩ Trường Sinh nói là để chữa cái nước cục hay là để tránh để tránh cái nước cục, đừng có ăn cái nước gas nhiều lắm. Chứ không có cái ăn uống gì mà nó giúp cho chúng ta bớt cái đó được, chỉ có cái là tại vì mình ăn quá lẹ, tại vì mình uống nước có nhiều hơi ở trong đó, hoặc là mình làm một cái gì đó nó mới đưa tới những cái tình trạng đó. Nhưng mà thật sự nhiều khi không làm gì là nó cũng bớt, chỉ có cái nó hơi khó chịu là nó kéo dài một thời gian lâu dài. Nếu mà cứ bị thường xuyên hoài như vậy, ví dụ như ngày nào cũng bị, rồi một ngày bị 2-3 lần, thì phải đi tìm ra cho bệnh nó có một cái gì khác thường xảy ra. Nhiều khi cũng có thể bị nám phổi, sưng phổi mà không hay, tuy là không có ho nhưng mà có chút xíu nóng sốt một chút xíu, thở hơi khò khè một chút xíu, thì những cái đó bắt buộc là phải đi khám liền để xem coi có phải là bị sưng phổi mà nó gây ra làm cho chúng ta bị nấc cục hay không. Tức là bị sưng phổi là mình phải biết vừa ho mà vừa nức cục vừa nóng sốt là phải đi khám. Ngoài ra bác sĩ Xuân tôi nhớ là có những cái thuốc nó làm cho cái bị nức cục. Đúng vậy, có những cái thuốc mà chúng tôi có thể khi mà tìm ra không có những cái bệnh gì khác hơn, thì cái mục đích những cái thuốc đó vô để nó làm cho thư giãn. Không, cái thuốc mà nó làm cho bị nức cục chứ không phải là nó chữa. Cái thuốc mà nó làm cho chúng ta bị. Bác sĩ Xuân không biết. Có, tại vì bác sĩ Xuân tôi có thấy á, có một em bé của bác sĩ Xuân tôi cho uống cái thuốc nó gọi là prednisone, tức là chống kháng viêm. Thì em bé khi uống cái đó là bị nức cục hoài, ngừng thì nó hết. Thì có những thuốc nó bị. Không phải thuốc nào cũng bị, nhưng mà cũng không phải cái thuốc đó lúc nào cũng bị như vậy. Đúng, có một cái số nhỏ, một số ít có thể nhạy cảm với cái thuốc đó. Nhưng mà khi mà bị rồi mà lâu ngày mà cảm thấy khó chịu thì có những cái thuốc có thể cho quý vị uống, có kê toa để mà nó giúp cho cái cơ mà chia cắt cái lồng ngực với cái bụng ra nó không có còn kích thích hoài như vậy được. Thì đó là những cái thuốc làm cho thư giãn những cái bắp thịt. Thì cái đó là đi khám rồi tìm không có một cái gì khác thường khác hơn thì là có thể cho dùng những cái thuốc đó được. Và dĩ nhiên quý vị phải tránh là đừng có ăn vội vàng quá. Có những người mà nó ăn vội vàng quá như bác sĩ Trường Sinh nói là bị nức cục, hoặc có những người đau bao tử cũng bị nè. Đúng đó. Hoặc là những người mà các cái thể mình tránh được như là uống rượu, cũng như quý vị thấy không, như trong mấy cái phim hay cái gì đó người ta uống rượu say cái ta hay nức cục á, là tại vì rượu nó làm cho nức cục á. Rồi có những cái mà như mình cười lớn quá hay mình giỡn quá đôi khi cũng bị nức cục, thì cái đó mình tránh được. Nếu cái nức cục nó ngắn thì có khi tự nhiên nó cũng bớt, và cũng có thể mình chữa bằng mấy cái mẹo như mình nói vậy. Nhưng mà nếu mà nó kéo dài quý vị phải đi khám. Đúng vậy. Tại vì như chúng tôi nói có những cái bệnh mà phải khi đi khám thì hy vọng hỏi kỹ ra mà loại bỏ hết tất cả những lý do nào khác hơn, thì không chừng đôi lúc nhiều khi phải chú tâm vào những bộ phận khác để xem có mà nó gần ở chỗ cái khu và cơ hoành. Đúng vậy. Thì hy vọng với những cái mẹo vặt nho nhỏ như vậy sẽ giúp cho quý vị nếu mà bị mất cục thình lình mà nó xảy ra thì cách đối phó là như thế nào. Uống nước xong rồi thở vào trong cái bao giấy như tôi vừa mới làm diễn tả cho quý vị xem, rồi xong rồi chịu khó chọc cho người ta giận lên cho nó bực, nó gây lại mình, nó cãi lại mình, cái tự nhiên họ hết liền. Nó cãi lại cái nó nín thở, tại vì ráng cong cổ ra mình cãi cho nên quên thở cái lời cái mình hết liền. Tức là cái dễ nhất là mình chỉ hít vô mình nín thở khoảng chừng 10 giây, cái nhiều khi nó cũng đỡ. Xin chào quý vị khán thính giả, hy vọng sẽ không bị mắc cục và hẹn gặp lại quý vị trong kỳ phát hình lần sau. Cảm ơn bác sĩ Xuân Tùng. Xin chúc quý vị một đêm an lành. Xin chào bác sĩ Trường Sinh.